Hello, xin chào toàn thể các em. Hôm nay KG Game giới thiệu các em một cái tựa game về máy múc máy ủi làm nhiệm vụ trong thành phố. Trước tiên, I am the excavator. I am the bulldozer. I am the dump truck. I am the crane. Xe lưu. I am the road roller. Máy chọn bê I'm the tông. concrete mixer. We are the construction fleet. No difficulty can beat Đây là các loại máy móc us. sẽ thực hiện nhiệm vụ trong thành phố. Let's check out where the construction fleet is Việc needed. thứ nhất, ta sẽ đi trang trí lại khu vực vui chơi giải trí. Amusement park renovation. This amusement park has been abandoned for a long time. I want to renovate it. Bạn Wow! Here you come, construction fleet. I can count on you for amusement park renovation. No problem. You can count on us. có 4 nhiệm vụ. I am the crane. Let's assemble the aquarium first. Vụ thứ nhất, lắp một bể cá. Let's secure the support first. Làm 2 cái giá để giữ cái bể cho nó khỏi rơi. Cái bể vào. Đã thả một số cái san hô và một số cây hoa vào cho nó đẹp. Bơm nước vào trong bể. Sau đó chúng ta thả một số loài cá vào. The building of aquarium is completed. Việc đã hoàn thành. Sang nhiệm vụ số 2. I am the crane. Let's install the new cabins for the Ferris wheel. Insta Ferris Đã lắp wheel. cái hệ thống trò chơi. Đây là một guồng quay trò chơi chúng ta. Yeah, the installation of Ferris wheel is completed. Nhiệm vụ số 3. I am the crane, and I will also be in charge of repairing broken roller coaster. Let's assemble the tracks first. Cho cái xe nó chạy. Đây là các thanh gang. Đấy, các em nhớ vặn ốc thật chặt nhá. Đây là cái cà lê trong vặn ốc này. The installation of roller coaster tracks is completed. Sang nhiệm vụ cuối cùng. I am the bulldozer. Let me clean up the ground before inflating the castle. Nhiệm vụ cuối cùng, máy múc dọn dẹp rác. Này, máy ủi dọn dẹp rác. Sau đó chúng ta trồng lại cỏ. I am the lawn spreader. I'm good at laying lawn. Next, let's inflate the castle. Bơm cho cái nhà hơi này cho nó phồng lên. Swipe up to connect the pump with the castle. Và vặn chặt vào cái van vào nhá.
tap the button to inflate the castle. Bắt đầu bơm nào. Được rồi. The bouncy castle is ready. Đấy, công việc chúng ta đã hoàn thành. Công việc thứ nhất. Trở sang công viên. I live in a rundown house. I want to build a villa with swimming pool. Here you come, construction fleet. Nhiệm vụ thứ This hai. is the task list Sửa một for ngôi nhà building the villa. đã hỏng. I can count on you for the villa building. You can count on us. Công việc của chúng ta 4 I nhiệm am vụ. the excavator. Let me tear down the old house first. I need to change a hard drill bit. Đã phá ngôi nhà cũ. Lắp cái hệ thống máy phá bê tông nhé. Let's start tearing down the house. Này, đã phá nào. Next, we're going to shovel the gravel. I need to change a bucket. Tiếp theo thay cái đầu múc vào để chúng ta dọn cái khu vực rác thải. Remove the stones to make room for building the new house. Là các múc tất cả This các is vật the liệu dump này truck cho of vào our xe tải fleet. trở They đi. can carry the broken stones and waste away. Vụ số 2. Xây một ngôi nhà mới. I am the concrete mixer. My task is to make concrete. The roof needs to be cast with concrete. Now let's start making concrete. Hãy chọn bê tông làm việc. Pour materials into the hopper first. Gravel, Đổ đá này. Đá cát. sand, Các phụ gia. Xi măng. cement, water, Cho nước vào để thành một khối bê tông. Sau The đó concrete đổ is lên, well mixed. mái nhà. Connect the pipes and get ready to pour concrete on the roof. Để chúng ta bơm lên trên. Rồi, chúng ta đổ trần bê tông nhé. Em nhớ đổ phải kín nhá. Công việc đã hoàn thành. Đây, nhiệm vụ số 3. I am the crane, and I can lift heavy goods. Đây, Choose a tile trang and trí paste lắp it onto cho the ngôi villa. nhà. Sơn ngôi nhà trang trí cho đẹp. Để sơn màu vàng. Next, let's install the door and windows of the villa. Cửa sổ, cửa chính ngôi nhà. Tầng 2 ta làm tương tự. Lắp cửa sổ. Nhiệm vụ cuối cùng. I am the excavator, and I will complete the task of building the swimming pool. Let's dig a big pit first. Rồi. Đang đào móng. Choose a tile and paste it onto the swimming pool. Xây một cái bể bơi. Turn the handle to fill the swimming pool with water.
bơm nước vào trong bể. Công việc hoàn thành. Next, let's start decorating the Đấy, swimming pool. ở trong một vài phao đẹp. The task of building swimming pool is accomplished. Công việc thứ hai chúng ta đã hoàn thành. Wow, the villa is completed. That's awesome. Here's a construction badge for you as a reward. Keep going. Tặng huy hiệu cho các bạn máy móc. Little Panda's quiz. Let's check out how much you know. Which construction truck can lift vehicles? Bulldozer, excavator, crane. Which construction truck can lift vehicles? You are right. Next question. Which of the following construction truck has a big bucket? Dump truck, crane, excavator. You are right. Next question. Which construction truck is needed for digging when building a swimming pool? Crane, dump truck, excavator. That's not correct. That's not correct. You are right. You've got it all correct. Great. Let's check out where the construction fleet is needed. Bridge construction. Xây một cây cầu. A bridge needs to be built here to enable vehicles on both sides of the river to pass through quickly. Here you come, construction fleet. This is the task for building the bridge. I can count on you for bridge construction. Our construction fleet is a group of little expert builders. You can count on us. Nhiệm vụ. I am the excavator. You can leave the task of digging for bridge construction to me. Tiên là khoan mố cầu. Be sure to tighten the steel wire with the handle. Buộc sắt chặt chặt nhá. Nhớ là dùng kim để vặn. The bridge pier is set up. Việc thứ nhất đã hoàn thành. I am the crane, and I will complete the task of lifting the bridge deck. Let's piece the bridge deck model together with steel bars first. Đã buộc sắt để đổ cầu. Drag hook to the lift bridge deck for assembling. Bắt ốc chặt chặt. I am the concrete mixer, and I will complete the task of mixing concrete. Bộ số 3. Let's concrete the bridge Đổ bê deck. tông. Đổ bê tông mặt cầu.
I'm the là road sẽ lưu đi roller. là Let's compact the concrete road to make it level. Use a marking machine to draw neat white lines on the bridge deck. Once the concrete is air-dried and solidified, pour white paint into the marking machine. chúng ta vẽ vạch sơn trên đường. Làm nhiệm vụ thứ tư. Đi treo các cái cáp treo. Công việc chúng ta đã hoàn thành. Construction fleet, the bridge you have built is so amazing. Here is a construction badge for you as a reward. Cho các bạn. Little Panda's quiz. Let's check out how much you know. Which construction truck can mark neat zebra crossings? Concrete mixer, marking machine, road roller. That's not correct. Think it over. You are right. Next question. Which construction truck can lift heavy goods? Crane, bulldozer, road roller. That's not correct. You are right. Next question. Which construction truck can compact the bumpy road to make it level? Dump truck, road roller, excavator. You are right. You've got it all correct. Great. Let's check out where the construction fleet is needed.